Các bạn thân mến, Trùng Khánh nổi tiếng là thành phố núi, với hơn 90% diện tích là đồi núi. Ngay cả khu vực trung tâm thành phố cũng được bao bọc bởi những ngọn núi hùng vĩ. Để giành lấy không gian sinh sống và phát triển, nơi đây xuất hiện vô số công trình kiến trúc bất khả thi, tựa như những pháo đài kiên cố xếp chồng lên nhau. Năm 2018, hình ảnh những giàn giáo xây dựng bám đầy vách đá treo leo bên bờ sông Ngô Giang thuộc huyện Vũ Long, Trùng Khánh đã thu hút sự chú ý của cộng đồng mạng. Mọi người thi nhau đưa ra những dự đoán về mục đích của công trình. Một số người cho rằng đó là để xây khách sạn treo trên vách núi, người thì nói đó là để xây dựng một đài quan sát hay thậm chí là lát gạch cho ngọn núi. Vậy sự thật đằng sau những giàn giáo này là gì? Các kỹ sư Trung Quốc đang làm gì với ngọn núi này? Chúng ta hãy cùng nhau đi tìm hiểu trong video ngày hôm nay nhé! Sự việc xảy ra vào năm 2015 khi một nhân viên của Cục Đường sắt Thành Đô, Trung Quốc đã phát hiện ra một vết nứt mạn sườn núi đang được hình thành. Khảo sát của ngành đường sắt cho thấy các khối đá nguy hiểm có kích thước khác nhau, phân bố trên các vách đá cao từ 160 đến 330 m so với lối vào hầm đường sắt. Khối đá lớn nhất rộng 72 m, cao 76 m, tương đương với tòa nhà 25 tầng và rộng bằng 13 sân bóng rổ. Mỗi khối đá nặng từ 20.000 đến 40.000 tấn. Ngay bên dưới khối đá nguy hiểm đó là tuyến đường sắt Vu Hồ nối thành phố Trùng Khánh và thành phố Hoài Hóa, tỉnh Hồ Nam, chạy dọc theo sông Dương Tử và sông Ngô Giang. Đây là một trong những tuyến đường sắt leo núi điển hình, đi qua những ngọn núi cao, khe núi sâu và hẻm núi. Nếu không được can thiệp kịp thời, khối đá có thể gây nguy hiểm cho đoàn tàu bất cứ lúc nào. Có rất nhiều phương án được đưa ra, một trong số đó là di rời tuyến đường sắt sang một vị trí khác. Song phương án này đòi hỏi rất nhiều thời gian và tiền bạc bởi họ sẽ phải làm đường sắt xuyên qua núi và xây dựng thêm nhiều cây cầu để đoàn tàu di chuyển qua sông. Cuối cùng, vào cuối năm 2018, Bộ Đường sắt Trung Quốc đã quyết định thực hiện một trong những dự án khó khăn và chưa từng có tiền lệ từ trước tới nay, đó là gia cố khối đá nguy hiểm trên tuyến đường sắt Vu Hồ. Kế hoạch của dự án này là thi công một lớp lưới bảo vệ trên vách đá cao 180 m, có độ dốc từ 45 đến 80 độ nhằm đảm bảo vận hành an toàn cho đường sắt trong mọi điều kiện thời tiết, đặc biệt là trong mùa mưa lũ. Dự án được chia làm 3 giai đoạn. Ở giai đoạn đầu tiên, 4 lưới bảo vệ thụ động được dựng lên trên sườn núi để ngăn đá rơi vãi xuống trong quá trình thi công. Lớp lưới bảo vệ thụ động này bao gồm 4 phần chính: lưới thép, lưới vòng, hệ thống cố định, vòng giảm áp và cột thép. Nó ngăn chặn sự sụp đổ của đất đá và có vai trò bảo vệ mái dốc. Sau đó, các công nhân tiến hành khoan lỗ, cố định chặt các khối đá có nguy cơ sạt lở vào vách núi bằng các neo thép. Cuối cùng, nó được phủ một lớp lưới rèm để hoàn thiện việc gia cố tổng thể, đảm bảo rằng không có tảng đá nào trên núi bị lỏng ra và rơi xuống. Quá trình thi công dự án gặp phải nhiều khó khăn do địa hình hiểm trở và điều kiện thời tiết khắc nghiệt. Các công nhân phải làm việc trên cao trong điều kiện nguy hiểm, đòi hỏi kỹ thuật cao và sự dũng cảm phi thường. Công nhân thi công phải đeo thiết bị bảo hộ an toàn trước mỗi công đoạn. Do độ dốc lớn và địa hình không bằng phẳng, họ phải treo mình trên dây an toàn để đi qua vách núi như những người nhện, loại bỏ những tảng đá nguy hiểm, sườn dốc, khoan lỗ để lắp neo, khoan lỗ treo dây. Không gian làm việc nhỏ nên sẽ rất nguy hiểm khi gặp mưa gió. Khi thi công dự án này, hơn 200 công nhân đã bỏ việc vì quá nguy hiểm. Chuyên gia tâm lý cũng được thuê để tư vấn cho các công nhân vượt qua nỗi sợ hãi độ cao. Cuối tháng 8 năm 2021, sau hơn 2 năm nỗ lực không ngừng nghỉ, siêu dự án này cuối cùng đã hoàn thành. Với hơn 40.000 m2 lưới bê tông cốt thép, khối đá nguy hiểm cuối cùng đã được cố định chắc chắn trên núi. Dù đứng dưới chân núi nhìn lên hay quan sát qua ống kính từ trên không, siêu công trình bảo vệ này giống như một tấm áo giáp thép bao phủ ngọn núi, góp phần đảm bảo an toàn cho những chuyến tàu chạy qua bên dưới. Dự án vá núi tưởng chừng như chỉ có trong những câu chuyện thần thoại, thực sự đã xảy ra ở Trung Quốc. Khi dự án được công bố trên báo chí, nhiều người đã cho rằng dự án này sẽ không bao giờ thực hiện được, việc thi công trong điều kiện khó khăn như vậy là không thể. Nhưng sau khi dự án được hoàn thành, truyền thông các nước Anh, Mỹ và Italia đã rất kinh ngạc và bàng hoàng trước khả năng thi công của Trung Quốc. Là một người Việt Nam, tôi phải nói rằng những công trình của Trung Quốc thật sự đáng khâm phục.
Dự án gia cố khối đá nguy hiểm trên tuyến đường sắt Vu Hồ là một ví dụ điển hình cho sự quyết tâm và nỗ lực của các kỹ sư Trung Quốc trong việc chinh phục những điều tưởng chừng như không thể. Bạn có cảm nhận thế nào về công trình này? Hãy để lại ý kiến của các bạn cho chúng mình biết nhé! Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong các video tiếp theo của Hi Tech Amazing.